Này mình làm dội sụn nha cả nhà, mà mình không có mua sụn, mình mua nguyên cái cuốn họng luôn. Cái họng rẻ mình mua nguyên cuốn họng thịt không à, với mình mua thêm một miếng nạc nữa để vô hai thứ. Nãy giờ mình bầm mình bầm sơ sơ thôi cả nhà, tại cái dao nó lục quá mình bầm sơ sơ luôn, không có bầm nhuyễn được. Bèo nha, bèo non. Bèo này mình đã làm sạch rồi, nước này cục thịt này mình mua cũng được. Bữa nay mình làm dồi sụn với huyết luôn, mình để huyết vô mình mua được 2 cục huyết nữa này. Hai cục huyết tươi thấy ngon. Huyết tươi ngon lắm luôn. Bây giờ mình sẽ đi ướp gia vị vô nha. Cái này là hành lá nha, này là húng nhủi nha, này là xả băm. Mình cho hỗn hợp hết luôn. Bữa nay không có mua tiêu rồi, bữa nay không có tiêu sọ, mình xài tiêu đen luôn, mình bỏ ít thôi. Mình cũng mua bao tay luôn, mình cho một muỗng, mình cho vô một muỗng một ngọt tầm vừa là vô thôi. Mình canh mình lo để nha. Muỗng đường, một muỗng hạt nêm đi. Nhìn rất là hấp dẫn nha cả nhà. Cái này mình không có dầu điều, mình sẽ dùng sa tế thôi nha. Ủa cái này nước lẩu Thái nữa, lộn mình sẽ cho miếng nước lẩu Thái vô để cho nó có màu. Nhìn cho nó đẹp. Mình cho vô một miếng nước mắm, nửa muỗng nữa cả nhà. Đây là tiêu hết luôn. Lại miếng cái này, nước lẩu này nó cũng không có màu nhiều nha, tại mình cho vô Nhìn cho nó đẹp đẹp một chút. người ta xài dầu điều á, màu nó đẹp, mình có gì dùng nấy. Đi làm về trễ nữa mua lu bu thôi khỏi có chi dùng nấy cả nhà. Nè, mình bầm này cái dao nó lục đó, dao lục bầm cái này nhầy. Chỉ bầm sơ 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 thôi. Vậy là cũng tạm ổn. Rồi mình cho huyết vô luôn đi. Mình bỏ cái nước đi, mình lấy huyết thôi. Huyết tươi ngon ha. $5.000 huyết nhiều ghê. Huyết này luộc ăn ngon lắm. Con huyết là nó cũng đã có màu rồi ha. Này mình nãy giờ mình ấy rồi nha, mình để nãy giờ cũng ngon. Mình hy sinh cái chai này nha, mình cắt cái miệng chai này. Uống nước xong hy sinh luôn cái chai. Mỗi lần làm là mỗi lần tốn cái chai. Chai làm ly uống rượu cũng được. Chai vậy thì cái mình chậm đây, vậy mình dọn vậy thôi.
pha thịt. Đây, cái này mà chân với huyết ha, làm sơ sơ vậy, làm chân với ứ thì thôi. Vô được như đây nha, một thao luôn đó nha, quá nhiều. Này thì mình nấu nước, mình nấu nồi nước nấu nãy giờ, mình nấu đừng cho nó sôi quá nha, nó sôi quá thì mình để vô thì nó bị xì đó. Vừa ở nồi luôn. Cái này thì mình để nó sôi một lúc đó thì mình lấy cái tăm mình chích nha, mình chích mình sơm á, đặng cho nước nó ra, nước nó xì ra bớt, chứ để thôi nó sẽ bể. Heo ơi, lấy mẹ cái tăm ơi. Giờ mình đang rửa chén cả nhà, rửa bớt mới được, nãy giờ bài quá trời rồi. Cái chỗ này đâu mà đứng không lọt gì chân, phải đứng nghiêng, không đứng ngang được. Có mà đứng chỗ cạch quá mà nó máy nó quay thì cả nhà cũng thông cảm nữa nha. Máy nó hơi lắc, cả nhà thông cảm nha. Cái này mình nấu được một lúc rồi nha, nãy giờ mình cũng có sơm mà nó thấy không, cả nhà thấy không, sơm nó xì nước như vậy nè cả nhà. Mình sơm nó xì nước như vậy thì nó mới dẻ được đó, cả nhà thấy không, nước nó phúng không. Cái này thì cái nào mình cũng sơm nha cả nhà, cái nào mình cũng sơm hết cho nước nó xì ra, nó mới dẻ cứng được. Xem thử này, bây giờ cả nhà thấy không, rồi nước phúng ra nhiều ghê. Mình đâm hết như vậy thì nước nó phúng ra hết thì nó dẻ lắm. Vớt cái đi để nguội. Giờ mình bắt cái chảo mình chuẩn bị chiên. Này thì chiên một hồi mình ăn với bún nha. Bữa nay hết dầu rồi, mình lấy mỡ mình chiên luôn. Cho mỡ vô. Cái này mỡ heo nè. Để mình mua. Để lửa luôn luôn thôi.
quá là vàng luôn. Mình làm cái whip cái màu nó đẹp. Được nha, chiên nhẹ được rồi. Gì đất ra mình để vô đây cho nó gỏi lột gỏi mỡ xuống. Món này làm nhậu ngon lắm nha nhà. Thấy món này quá thơm. Thơm lắm à. Đây có bị nứt qua. Nứt ra cái quay ra mình cắt nó bể. Rồi. Nhìn ha, nó gạch đẹp. Với cái dao nó lục. Không được ngon. Lấy cái dao của mình thì lấy cái dao đó cán xanh gì mà cắt ngon hơn nha, Rồi cái dao nhỏ cũng được. ngọt hơn. Sớt ha. Thơm quá. Em thử không cho em thử. Cái miếng bể này cũng thử đi. Bóc miếng dao ra đây nè. Mà phải nhận nha. Chào không? Giòn cũng cũng luôn. Em chanh, ớt chanh cũng được. Em lấy ớt làm ớt chanh nè. Làm miếng ớt. Cắt ra thôi nhìn nó hấp dẫn. Vừa ăn thôi. Ngon quá. Có ngon cái này. Mấy miếng trứng này đụng đụng. Vậy đó, nó cái sụng vô nó mới ngon. Mình làm này mình ấy cũng không còn ngon dữ nữa. Chính xác hả? Cái này thì mình ăn với bún cả nhà. Bún này ngon nè. Nhìn hấp dẫn quá nha. Tính ăn muối tiêu mà quay lại cái kèo muối tiêu hết luôn rồi cả nhà. Đâm chơi muối ớt chanh luôn. Rồi chấm muối ớt chanh ngon quá. Cả. Thành thẹp. Ngon thiệt. Nè. Chơi mẹ. Thử nó ngon. Rồi mình Em chấm ngó chấm mà cay dữ lắm nha. đâu có đâu.
Cứ làm bá. Bá trộn huyết không à? Huyết không à, mềm. Ngon lắm cả nhà. Ăn bún luôn nè. Chưa. Nói nhà bún dính á. Rau cho đủ bộ. Cái này làm xị á. Ngon quá. Ngon quá mà lắp 2 miếng nó kỳ. Lắp miếng thôi mình ăn từ từ. Lấy ly. Cái ly nó phụ. Làm luôn. Cái ngủ đi Vinh. Cái mà Vinh ngủ có gì đâu. Ở nhà nhé. Rồi đó. Ở nhà bún. Ngon quá. Ngon mà vô cùng. Miếng nướng nha. Cái này nướng này được bao nhiêu? Giờ thôi mà. Dạ ngon. Chắc thấy ngon. Ngon cà bò. Ngon lắm luôn. Hết bún. Hãy gấp thêm. Ở nhà. Nhiều đó hả? Ngon mua nhiều. Nạt không? Mua lỏng leo Chẳng đó. thấy làm cái gì mà sao mà để vô có sốt sườn mới ngon, chỉ mua cuốn họng thôi. Họng đậm ngon nhất. Không nữa rồi. Họng của chú họng nó giòn mà nó mềm nữa. Dễ ăn. Ừ. Đậm đà ngon ha. Ngon, ngon không thể nói nên lời. Nó nói mà nó cà lòng. Với rau lên xanh xanh đỏ đỏ. Mời cả nhà nha. Nó nói người ta ngủ mà đi bắt đèn.
cay quá. Nó cay lắm mà. Cả nhà video mình cũng khá là dài cả nhà, mình sẽ kết thúc video tại đây cả nhà. Hẹn cả nhà một video tiếp theo nhé. Cả nhà thương yêu mến thì hãy cho mình một like, một share kênh cả nhà.